Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ đi tiếp bài học giao tiếp với con trong quyển sách Luyện nói tiếng Hàn qua 100 chủ đề với Châu Thị Trang. Chủ đề hôm nay chúng ta sẽ học là hắt hơi. 재채기. Mẹ ơi, con hắt xì hơi. 엄마, 재채기가 나와요. Mũi con nhột quá mẹ à. nhột, 간질간질하다. 코가 간질간질해요. Có lẽ vì phấn hoa. 꽃가루 때문인가 봐요. 꽃가루 때문인가 보다. 꽃가루 là phấn hoa. Con phải lấy tay che miệng lại. tay, 손으로 입을 막아야지. Con không được hắt hơi vào phía người khác. 다른 사람들 쪽으로 재채기 하면 안 돼. 다른 사람들 쪽으로 재채기 하면 안 돼. Hãy cẩn thận, nước bọt bắn ra khắp nơi kìa con. 조심하라, hãy cẩn thận. 조심해라, nước bọt bắn ra khắp nơi kìa. 침이 사방에 튀기잖아. chim là nước bọt. 사방 khắp nơi, tứ phương. 튀기다 là bắn tóe ra. 앗씨, con xin lỗi. 죄송합니다. Bây giờ mình đọc lại một lần nữa. 엄마, 재채기가 나와요. 코가 간질간질해요. 꽃가루 때문인가 보다. 손으로 입을 막아야지. 다른 사람들 쪽으로 재채기 하면 안 돼. 조심해라. 침이 사방에 튀기잖아. 죄송합니다.